Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố luôn phát huy mạnh mẽ những phẩm chất cao quý của con người thành phố, luôn đi đầu vượt qua khó khăn thử thách, xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị phát triển xứng tầm với một thành phố lớn của khu vực Đông Nam Á. 78 năm, một chặng đường trải dài qua hai thế kỷ, từ thành lập nước Việt Nam Dân chủ Cộng hòa đến nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Từ khí thế cách mạng ngày tổng khởi nghĩa giành chính quyền mùa thu năm xưa đã dệt nên một ca sử hào hùng bất diệt của dân tộc Việt Nam. Tình yêu tổ quốc thiêng liêng luôn khắc đậm trong tim mỗi người con đất Việt. Từ giai điệu trầm hùng của những bài ca ra trận đến khúc hát mẹ ru, từ khúc tráng ca bảo vệ đất nước và toàn vẹn lãnh hải thiêng liêng đến những cung bậc yêu thương trên chặng đường dựng xây đất nước. Yêu làm sao biển trời tổ quốc với cảnh sắc thiên nhiên đẹp như tranh vẽ, và khối đại đoàn kết 54 dân tộc anh em đang ngày đêm dựng xây đất nước ta đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như lời Bác hằng mong muốn.
tâm.